Chào mừng quý vị và các bạn quay lại với chuyên mục Người sử dụng đất cần biết. Tiếp theo, chúng ta hãy cùng nghe câu chuyện giữa bác Lý, trưởng xóm và chị Nghi, hàng xóm của bác. Bác Lý ơi, em lại qua nhờ bác tư vấn đây ạ. Cô Nghi qua chơi đấy à? Mời cô ngồi uống ngụm mà trà cho mát đi đã. Tôi đoán cô lại hỏi về vụ thừa kế đất đúng không? Vẫn còn chưa yên tâm mà. Vâng, đúng vụ đó đấy bác ạ. Bố mẹ chồng em đã viết xong di chúc, phân chia tài sản đâu ra đó rồi. Nhưng em lại muốn biết là sau này khi chồng em nhận đất thừa kế thì em có quyền gì với mảnh đất đó không ạ? Sổ đỏ mới sẽ ghi tên chồng em hay ghi tên của cả hai vợ chồng ạ? Việc này còn tùy thuộc vào nguyện vọng của bố mẹ chồng cô. Thường nếu không có thỏa thuận nào khác thì tài sản có được trong giai đoạn hôn nhân sẽ là tài sản chung của hai vợ chồng. Sổ đỏ có thể ghi tên cả hai cô chú. Tuy nhiên, trong trường hợp bố mẹ chồng cô muốn cho riêng con trai thì mảnh đất đó sẽ trở thành tài sản thừa kế riêng, không nhập vào khối tài sản chung của hai vợ chồng nữa. Sổ đỏ khi đó chỉ ghi tên chú ấy thôi. Bộ luật dân sự mới nhất quy định vấn đề này rất rõ ràng đấy cô ạ. Ôi, vậy à? Nếu sổ đỏ mà chỉ ghi tên chồng, tức là vợ chả có quyền gì hả bác? Có hai trường hợp khác nhau. Trường hợp thứ nhất, nếu tài sản đứng tên người chồng có nguồn là được tặng cho hoặc thừa kế riêng và có giấy tờ xác nhận là của riêng thì cô sẽ không có quyền gì với nó. Trong trường hợp này, mảnh đất mà hai cụ làm di chúc cho riêng chồng cô sẽ là tài sản riêng của chú ấy. Còn trường hợp thứ hai, nếu trong di chúc có ghi tên cả hai vợ chồng thì đó sẽ là tài sản chung của hai người. Khi ấy người vợ cũng có quyền như chồng cô ạ. Hóa ra là vậy. May quá. Ông bà bảo là cho cả hai vợ chồng em nên cũng yên tâm. Giờ em phải tính làm sao để nhắc khéo các cụ ghi đủ tên cả hai vợ chồng vào giấy di chúc. Đừng lo. Lỡ mà các cụ không ghi tên cô vào di chúc thì vẫn còn một cách khác để mảnh đất trở thành tài sản chung của hai cô chú. Thật hả bác? Thế phải làm thế nào ạ? Đơn giản lắm. Chỉ cần chồng cô viết giấy đồng ý nhập mảnh đất đó vào tài sản chung là xong. Ui, cái này với em thì dễ ợt. Em hắt hơi một cái là ông chồng em răm rắp làm theo ngay. Cô cũng tự tin ghê nhỉ. Ở nhà hay bắt nạt chồng à? Chuyện lớn như thế này thì phải để chú ấy tự nguyện đấy nhá. Em nói mạnh mồm thế thôi, chứ bình thường em vẫn chủ trương bật ngọt chết ruồi đấy bác ạ. Châm ngôn của em là đàn ông thì phải thẳng, còn phụ nữ thì phải biết dùng đường cong. Giờ tôi mới nghe câu này đấy. Châm ngôn tự sáng tác của cô đấy à? Dạ, em tự đúc rút kinh nghiệm sau mấy chục năm làm phụ nữ đấy bác ạ. Mà còn chuyện này em vừa nhớ ra, phải hỏi bác nốt. Cô cứ hỏi tự nhiên đi. Dạ, hồi lâu lâu em nghe người ta nói chuyện, bảo là ở bên Hàn Quốc có nhà tài phiệt nào đó mới qua đời, để lại một đống tài sản, khiến con cái phải đóng quá trời tiền thuế thừa kế luôn. Em đang lo, không biết khi nhà em nhận thừa kế có phải nộp phí gì không bác nhỉ? Chuyện cô nói là vụ thừa kế của tập đoàn Samsung, phải không? Hồi đó tôi cũng nghe người ta bàn tán chuyện này suốt. Thuế thừa kế cả chục tỷ đô la. Nghe con số thôi, đã hết cả hồn. Mà không chỉ ở Hàn Quốc thôi đâu cô nhé. Nhiều nước lớn như Anh này, Pháp này, Mỹ này cũng thu thuế thừa kế cao ngút trời. Nhiều trường hợp tài sản thừa kế 10 phần thì đóng thuế mất 4 phần đấy chứ chả chơi. May mà ở Việt Nam mình không phải nộp thuế này cô ạ. Ôi, may thật đấy. Nhà em không phải nộp thuế thừa kế hả bác?
Cô cứ yên tâm, theo quy định thu nhập từ thừa kế hay quà tặng giữa vợ chồng, con cái, ông bà nội ngoại cho cháu, anh chị em ruột cho nhau thì được miễn thuế và miễn luôn cả lệ phí trước bạ khi làm sổ đỏ đấy. Hay thật, hóa ra ở Việt Nam có nhiều điểm còn sướng hơn ở bên Tây ấy bác nhỉ? Giờ cô mới biết là ở Việt Nam sướng à? Thỉnh thoảng được nghe bác nói chuyện, em cũng biết thêm khối thứ hay ho. Cảm ơn bác nhiều nhé. Thôi chào bác, em về, kẻo muộn giờ nấu cơm ạ. Thế cô Nghi về nhé. Quý vị và các bạn nghe đài thân mến, theo Điều 33 Luật Hôn nhân và Gia đình năm 2014 quy định, quyền sử dụng đất mà vợ chồng có được sau khi kết hôn là tài sản chung của vợ chồng, trừ trường hợp vợ hoặc chồng được thừa kế, tặng cho riêng hoặc có được thông qua giao dịch bằng tài sản riêng. Như vậy, bất động sản mua trong thời kỳ hôn nhân sẽ là tài sản chung của vợ và chồng. Cả hai người đều có những quyền lợi tương đương đối với việc sở hữu, sử dụng và định đoạt đối với nhà đất đó. Theo Điều 98 Luật Đất đai năm 2013, trường hợp quyền sử dụng nhà đất là tài sản chung của vợ chồng thì phải ghi cả họ tên vợ và họ tên chồng vào giấy chứng nhận quyền sử dụng, hay còn gọi là sổ đỏ, trừ trường hợp vợ chồng có thỏa thuận khác. Trường hợp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất mới chỉ có vợ hoặc chồng đứng tên, người còn lại muốn bổ sung tên mình vào sổ đỏ thì phải thực hiện thủ tục đăng ký biến động quyền sử dụng đất, xin cấp đổi giấy chứng nhận quyền sử dụng đất và sở hữu nhà ở. Quý vị và các bạn có nhu cầu thực hiện các thủ tục liên quan tới sử dụng đất, có thể tới bộ phận nhận và trả kết quả hành chính của Ủy ban Nhân dân xã nơi có đất hoặc chi nhánh văn phòng đăng ký đất đai huyện để được hướng dẫn cụ thể. Cảm ơn các bạn đã dành thời gian lắng nghe chuyên mục Người sử dụng đất cần biết. Chuyên mục này được tư vấn bởi dự án tăng cường quyền tiếp cận sử dụng đất cho đồng bào dân tộc thiểu số. Quý vị và các bạn cũng có thể tìm thấy lời giải đáp cho những câu hỏi, tình huống cụ thể liên quan tới pháp luật về đất đai, hòa giải tranh chấp đất đai với sự tư vấn của chuyên gia trên trang web www.lafara.vn, mục diễn đàn hoặc tìm kiếm với từ khóa Lafara trên Facebook. Nếu cần tư vấn hoặc chia sẻ thông tin với chúng tôi, xin vui lòng chuyển câu hỏi của mình tới trưởng xóm, tổ trưởng tổ dân phố nơi quý vị cư trú. Chúng tôi sẽ thu thập các câu hỏi và giải đáp cho quý vị trong số tiếp theo của chuyên mục này, hoặc đăng các câu trả lời lên website lafara.vn. Xin tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các bản tin tiếp theo.